để chào mừng team huấn luyện thành viên 20 triệu đồng ông Nathan Prince. Buổi tối các bạn ạ. Wow, I'm impressed. What a great event. Hôm nay là buổi rất là tuyệt vời, buổi tối cực kỳ tuyệt vời tối ngày hôm nay. Thank you for being here today and for being here this weekend for the whole event. Cảm ơn quý vị đã có mặt ở đây tối ngày hôm nay và có mặt với tôi nguyên một buổi cuối tuần như vậy, tuyệt vời như vậy. I love hearing those stories of these new leaders that were on the panel. Tôi rất là thích nghe những câu chuyện của những anh chị lãnh đạo mà hồi nãy giờ đây đứng ở đây nói rất là hay, rất là tuyệt vời. That's the exciting part to me, to hear new stories, new leaders, new success. Cái điều mà tôi thích nhất đó chính là nghe những câu chuyện thành công mới, được gặp gỡ những lãnh đạo mới. And this weekend at this Success Olympics, you have the opportunity to decide about your future. Và cuối tuần này trong cái sự kiện Success Olympics, tất cả quý vị ở đây sẽ có cái quyền để mà quyết định tương lai của mình. And your future can be as big and as bright and as successful as you can dream. Và tương lai của chúng ta có thể sẽ rất tốt, rất sáng lạng và tuyệt vời như là ước mơ của chúng ta đang mơ ước. Vietnam is going to experience rapid growth over the next 10 years. Và Việt Nam sẽ là quốc gia có sự phát triển nhanh chóng trong thời gian 10 năm tới. And then there'll be additional markets that will open as well: Cambodia, Laos, Myanmar, India. Và sẽ có những thị trường khác mà cũng sẽ mở cửa như là Campuchia, Lào hay là Myanmar. So you are here at the right place at the right time to create whatever you want to create for your future. Và các bạn đang ngồi đúng chỗ, đúng thời điểm để tạo ra một tương lai tốt đẹp như các bạn mong muốn. Now, in the introduction, they mentioned this is my last time to Vietnam. Và trong buổi nói chuyện hồi nãy thì người MC nói rằng đây là cái sự kiện cuối cùng tôi có mặt ở Việt Nam. This is my, I believe, number 6 trip to Vietnam. Và thực ra đây là cái chuyến đi lần thứ 6 tôi có mặt ở Việt Nam rồi. And I've spent the last 30 years nearly building a team. Và tôi đã bỏ ra gần 30 năm trời để mà xây dựng một đội ngũ. My story started off back in 1989. Và câu chuyện của tôi bắt đầu từ năm 1998. At the time, I had a real estate business in Utah. Khi đó là thời điểm mà tôi có một cái doanh nghiệp làm về bất động sản ở Utah. We made good money, but we had no time. Chúng tôi làm rất là nhiều tiền nhưng mà không có thời gian. It always felt like we were running on a treadmill. Và tôi cảm giác như mình đang chạy trên cái máy chạy tại chỗ đó quý vị. And the treadmill kept going faster and faster every year. Và cái máy này cứ mỗi năm như vậy là chạy nhanh hơn nữa. And sometimes you're running and you think, how long can I keep running? Và đôi khi chúng ta chạy mà suy nghĩ thế này là không biết mình có thể chạy tiếp tục được bao lâu nữa. It gets to become exhausting. Và cái cảm giác đó trở thành mệt mỏi vô cùng. And that's because it's a business with no leverage. Bởi vì đó là một cái ngành kinh doanh mà không có cái đòn bẩy. It's a business that depends on just yourself to make it happen. Đó là một ngành kinh doanh mà tất cả mọi thứ phụ thuộc vào bản thân của mình để biến tất cả thành hiện thực. I was recruited at the beginning of June of 1989 by my brother-in-law. Tôi được bảo trợ vào trong cái công việc kinh doanh này vào tháng 6 năm 1989 bởi một anh rể của anh vợ của mình. This is the same brother-in-law that recruited me into 2 other network companies. Cái ông anh rể này là trước đây ông có tuyển đi vô 2 công ty làm đa cấp trước đây rồi. Both of those companies ended up going bankrupt. Rồi 2 công ty đó nó cũng phá sản luôn rồi. So I wasn't very excited to get the third phone call from the same brother-in-law. Thành thử ra lần thứ 3 ông gọi nghe cũng chán gần chết rồi. He started telling me all about Nu Skin.
Bắt đầu ông nói về cái chuyện Nu Skin. I really didn't want to hear about Nu Skin. Thực ra nghe xong nhưng mà cũng không muốn nghe tí nào hết. After 5 minutes, I interrupted him. Sau khi mà ông nói đã 5 phút rồi, tôi mới cắt ngang lời của ông. I said, thank you for the phone call. I appreciate you would think of me, but I am not going to do Nu Skin. Cảm ơn anh đã nghĩ cho em, cảm ơn anh đã chia sẻ với em rất là nhiều. Nhưng mà em không có làm Nu Skin đâu. The phone goes quiet. Cái điện thoại im And lặng. then he came back really strong. Và sau đó anh nói cách rất là mạnh mẽ điện thoại thế này. And he said, what is your problem? Ông nói cái vấn đề của em là cái gì? At that point, I said to myself, great, he wants to know my problem. I think I'll tell him my problem. Ngon ha, hỏi vấn đề ha, nói cho biết luôn. I said, Craig, my problem is that you've already been doing this for 3 or 4 years. You're 4 years ahead of me already. Anh làm cái việc này anh làm 3-4 năm rồi, có nghĩa là anh đã làm trước em một khoảng thời gian là 3-4 năm rồi. I said, I'm a very competitive person. Nhưng mà em là một người rất là cạnh tranh. And if I join today, all I'm going to do is just push you higher. Và nếu như ngày hôm nay em tham gia vô thì việc duy nhất của em là đẩy anh lên cao hơn. I'll never catch up to you, and that will drive me crazy for the rest of my life. Và em làm hoài mà sẽ không bao giờ đạt được cái vị trí bằng quanh, và điều này sẽ làm cho em cảm thấy rất là bực bội từ giờ đến suốt đời của mình. The phone goes quiet again. Điện thoại lại tiếp tục yên lặng. He comes back strong again. Lần này anh nói lại mạnh mẽ hơn trước. And he said, that's the stupidest thing I've ever heard in my life. Ông nói đó là cái điều ngu ngốc nhất mà nào giờ anh từng nghe. He said, why should you care about the money I'm already making? Why should you care that I'm 4 years ahead of you? Tại sao mà em lại quan tâm về cái việc là anh kiếm bao nhiêu tiền và anh làm 4 năm trước em chứ? He said, you chose real estate, I chose Nu Skin, maybe you made the wrong choice. Em đã chọn bất động sản, còn anh chọn Nu Skin, có thể lựa chọn của em sai rồi đó. And he said, mark my words, remember these words. Và nói này, nghe kỹ lời anh này, nhớ thiệt kỹ này. I'm going to move ahead in Nu Skin with or without you. Anh sẽ tiếp tục đi phía trước với Nu Skin này cho dù em có làm hay không. And I will make $100,000 a month, whether you do it or not. Và anh sẽ làm được 100.000 đô la Mỹ một tháng cho dù em có làm hay không. I could hear in the tone of his voice that he was going to do it. Và tôi thấy nghe được trong cái ngữ điệu của anh này là chắc anh sẽ làm được đó. It was like driving a stake in my heart. Kiểu như là cầm nguyên cái cọc nhọn mà đâm xuyên tim vậy đó. I thought to myself, if he actually makes $100,000 a month and I'm stuck in my little real estate business, I'll probably jump off a bridge. Tôi nghĩ thế này, nếu mà chả làm được 100.000 đô một tháng, còn mình ngồi văn phòng về bất động sản, cái kiểu này chắc mình nhảy cầu mình chết cho đầu sống lại đi. I'm competitive, right? As soon as he said that, I started listening for the first time. Và khi nghe anh nói câu đó thì bắt đầu tôi bình tâm lại và lắng nghe. Before that, I was playing defense. I didn't want to hear. Trước cái giây phút này thì tất cả câu nói chuyện của tôi là phòng thủ thôi. Tôi không muốn nghe nói cái gì hết. But there's a lesson in this. Nhưng mà cái câu chuyện này có một bài học đấy quý vị. Here's the lesson. Bài học là thế này. As soon as he took the opportunity away from me, as soon as he said, I'm going to do this with or without you, ngay cái lúc mà anh nói rằng anh sẽ lấy cái cơ hội này khỏi tay tôi, ngay cái lúc mà anh nói rằng anh sẽ làm công việc này cho dù tôi có làm hay không, I could hear it in the tone of his voice that he was dead serious. và tôi thấy cảm nhận rằng trong cái ngữ điệu đó là cha này cha nghiêm túc thiệt. All of a sudden, my mind changed. Ngay lập tức tư duy tôi thay đổi. And that's what all of us need to do sometimes when we are recruiting. Và đó là cái điều mà đôi khi chúng ta ngồi đây chúng ta phải làm khi chúng ta ra ngoài mình tuyển dụng. When we're recruiting, people feel like we are pursuing them. We want them to join our business. Khi mà chúng ta ra ngoài tuyển dụng, đối với quý vị, thì chúng ta tạo cái cảm giác cho người khác rằng là chúng ta đang theo họ,
chúng ta đang mong muốn họ tham gia vào công việc của chúng ta đang làm. What you have to do is make them understand that we have the goal. They have nothing. They have a job. We have the goal in New Skin. Cái điều ta phải cho họ hiểu rằng là ở đây chúng ta có mục tiêu, chúng ta có điểm đi đến, còn họ là có một công việc làm thêm, một công việc làm kiếm tiền thôi. So I recommend that phrase to you that my brother-in-law used on me. It worked with me. Thử ra tôi cũng dành tặng cái câu đó dành cho quý vị, bởi vì cái câu đó nó đã áp dụng được cho bản thân của tôi. Sometimes you need to tell your prospect, I'm going to do this anyway. Đôi khi chúng ta phải nói với lại người khách hàng tiềm năng của mình đó là anh có làm hay không quan trọng, tôi sẽ làm việc này. Even if you decide not to join New Skin, please understand, I'm going to move forward without you. Nghe khi quyết định là anh không muốn làm công việc này thì tôi vẫn sẽ làm New Skin cho dù anh có làm hay không. And I am going to build a huge business without you. Và tôi sẽ xây dựng một tổ chức cực kỳ lớn mà không có anh trong đó. So if you want to be part of what's going to happen, you need to let me know. You need to say, I'm interested. Raise your hand. I'm in. Và nếu như bạn nghĩ thấy rằng bạn quan tâm về cái dự án này thì hãy giơ tay lên và nói rằng là tôi quan tâm vào nó. Well, what happened after that is we got off the phone that night, and the next day I went to my real estate office. Thưa quý vị, cái điều xảy ra là tối ngày hôm đó sau khi mà cướp máy điện thoại, thì sáng ngày hôm sau lên văn phòng làm bất động sản của mình đó. The last thing that Craig said to me before we hung up the phone is he said, Nathan, your real problem is you're in the wrong vehicle. Cái điều cuối cùng mà người anh của tôi nói với tôi đó là Nathan à, cái vấn đề lớn nhất của em đó chính là em đang ở trong một cái phương tiện không đúng, một cái phương tiện sai này. And he wasn't talking about my car. Tất nhiên anh không nói về cái xe hơi của mình. He was talking about the way I made my money. Anh đang nói về cái cách mà tôi kiếm tiền đó. He said it's like you're pedaling a bicycle. Ông nói rằng là cách em làm giống như em đạp xe đạp vậy đó. He said, me, I'm driving a Ferrari. Còn anh đang chạy Ferrari. He said, it doesn't matter how fast you pedal that bicycle, you will never catch up to me in my Ferrari. Anh nói luôn là cho dù em có đạp nhanh cỡ nào đi chăng nữa thì anh chỉ cần rú ga phát là anh bỏ chú từ xa rồi nha. Yeah. When I got to my office that next morning, I sat at my desk. Và khi mà tôi đến văn phòng của tôi đó thì ngồi xuống bàn làm việc của mình. And I asked myself one question. Và tôi hỏi bản thân một câu hỏi thế này quý vị. Why is this a bicycle? Tại sao lại đạp cái xe đạp chứ? What's wrong with my real estate business? Cái công việc là bất động sản thì nó sai chỗ nào? And why is New Skin a Ferrari? Tại sao New Skin lại làm Ferrari được? And over the next week, I figured out all the limitations, all the problems with my real estate business. Và sau một tuần tôi bắt đầu phát hiện ra tất cả những cái vấn đề, tất cả những cái sự giới hạn trong cái ngành bất động sản tôi đang làm. And I started to realize all of the advantages I could gain with New Skin. Và tôi đã nhận ra tất cả những cái lợi thế mà tôi có thể có được với doanh nghiệp New Skin này. That weekend, I got on an airplane and I went to a big New Skin event in California. Và cuối tuần hôm đó thì tôi lên một chuyến bay và bay qua bên California, nhiều sự kiện rất lớn của New Skin. It wasn't huge, it was maybe 300 people. Nó không có quá lớn ở thời điểm đó, thì sự kiện khoảng chừng là 300 người thôi quý vị. And I sat on the very back row of the room. Và tôi ngồi ở cái chỗ cuối cùng của cái phòng luôn. I just wanted to sit there and kind of listen and take notes and try to make my decision if I was going to do New Skin. Và tôi muốn ngồi đó để mà tập trung lắng nghe, ghi chú lại để quyết định xem là mình có nên làm New Skin hay không. I listened to probably 6 speakers in the morning session up until the lunchtime break. Buổi sáng hôm đó thì tôi nghe 6 người nói chuyện từ cái buổi bắt đầu đến giờ ăn trưa. By the time the break happened at noon, I was done. I had listened to 6 people. I said to myself, if those people can be successful, I can be successful with this. Tới giờ nghỉ trưa quý vị là nghe xong rồi. Tôi nghĩ thế này, nếu mà 6 người đó mà thành công như vậy thì chắc chắn tôi cũng thành công. The entire afternoon of the session, I wasn't even listening to the speakers. Cái chương trình buổi chiều quý vị, tôi cũng không tập trung nghe người nói chuyện. I was
writing down names of people. Và buổi chiều đó tôi ngồi tôi viết ra tên của người ta, Name after name after name. hết cái tên này đến cái tên khác. I wrote down about 300 names that afternoon. Tôi viết ra khoảng 300 cái tên. In the evening, I got on the airplane. I flew back to my home in Utah. Và buổi tối đó thì tôi lên máy bay và bay ngược lại về Utah. When I walked in the door, my wife said, "So, how was your day?" Và khi mà tôi bước vào nhà thì vợ hỏi anh ơi ngày hôm nay thế nào? She said, "What do you think? Hôm nay anh nghĩ như thế nào? Do you think that we should do new skin?" Anh có nghĩ là tụi mình nên làm new skin không? I showed her my list of names. Tôi đưa ra cho cô xem cái danh sách tên mà tôi vừa viết xuống. She knew what my decision was. Và cô biết được luôn và hiểu luôn là quyết định của tôi là như thế nào. And she is such an awesome wife, such an awesome partner. I'm sorry. My wife is such an amazing wife and an amazing partner. Thưa quý vị, vợ tôi là một cái người vợ rất là tuyệt vời và cũng như là người bạn đời cực kỳ hoàn hảo. She said, "I'll support you in whatever your decision is." Và cô sẵn sàng giúp đỡ tôi và hỗ trợ gia đình nuôi cái đứa trẻ nghe khi là quyết định tôi là gì chừng nữa. I said, Monday morning, tomorrow's Sunday, but on Monday morning, I'm going to go after this like everything in our lives depends on being successful. Và tôi nói hôm nay là thứ bảy, ngày mai là chủ nhật. Sáng thứ hai anh sẽ làm công việc này bằng mọi cách để thành công. I said, if you can take care of the children and the house, I'll make sure that I build the business for us. Việc của em là đảm bảo là giữ cái nhà thiệt là tốt, con cái thì rất là tốt, còn anh việc của anh là đi kiếm tiền của doanh nghiệp này. I had a private office, a separate room on the end of the house with its own bathroom. Thưa quý vị, trong cái nhà đó thì tôi có một cái văn phòng làm việc nhỏ nhỏ riêng tư trong đó. I told my wife, just push food under the door 3 times a day. Tôi nói vợ này, Just fine. em nhớ một ngày đều đặn 3 lần đẩy đồ ăn vô, đóng cửa lại, còn chuyện bên trong là chuyện bên ngoài. I said, I'll see you in 2 years. Hẹn gặp em sau 2 năm nữa. Of course I was kidding. Tất nhiên là đùa quý vị ha. But I seriously was putting in at the very beginning 14, 16 hours, 18 hours a day. Thưa quý vị, cái thời gian đầu tôi nhớ lại là một ngày tập trung làm cái việc nuôi skin đó 14, 16, 18 tiếng đồng hồ một ngày. 6 days a week. 6 ngày một tuần. I don't work on Sunday. Spend Tôi không có làm Sunday việc with my Chủ nhật. family. Ngày Chủ nhật là ngày nhà thờ. But the rest of the time, talking to as many people as I can talk to, as many presentations as I can do. Thời gian còn lại là nói chuyện với người ta về nuôi skin và làm thuyết trình về nuôi skin nhiều nhất trong khả năng có thể. I had enough savings to make it 6 months. Tôi có một khoản để dành đủ để sống, đủ để trang trải trong vòng 6 tháng. If I didn't make $5,000 or more within 6 months, I was going to go bankrupt. Trong vòng 6 tháng tới nếu mà không kiếm được 5.000 đô là coi như tuyên bố phá sản được rồi. Nobody else was going to feed my children. Sẽ không có người nào nuôi con của tôi. Nobody else was going to pay for my house. Sẽ không có người nào trả cái tiền nhà cho tôi. This was my job. Và đây là việc của tôi. So I had to make it happen. Và tôi phải biến nó thành hiện thực. I didn't care who said yes and I didn't care who said no. Tôi không quan tâm là người ta đồng ý nói yes hay là nói no, không quan tâm. I just knew if I talked to enough people, I would find the right people that I could build the business. Tôi chỉ biết điều rằng nếu như tôi nói đủ người thì tôi sẽ tìm ra đúng người và xây dựng cái tổ chức này. Well, by the 6th month, my check was over $8,000. Thưa quý vị, đến tháng thứ 6 thì cái tiền hoa hồng của tôi khoảng 8.000 đô. So I made enough money. I didn't go bankrupt. Có nghĩa là cái tiền để sống rồi. And then it just continued to work very diligently. Và cứ thế tiếp tục làm việc một cách rất công hiến. And now it's been almost 30 years. Bây giờ là khoảng 30 năm rồi quý vị. Next year will be my 30-year anniversary of joining Nu Skin. Năm sau sẽ là kỷ niệm 30 năm ngày tham gia vào Nu Skin. I've grown up in Nu Skin. Tôi lớn lên ở Nu Skin. I've spent the majority of my adult life in Nu Skin.
Tôi dành phần lớn thời gian trưởng thành của tôi làm việc Nu Skin. I've traveled millions of miles on airplanes to different countries to build my business. Tôi bay hàng nghìn dặm ở trên trời qua những quốc gia khác để xây dựng doanh nghiệp Nu Skin. It has been amazing. Và đó là một trải nghiệm cực kỳ tuyệt vời. But like it says in the Bible, there's a time and a season for everything in our lives. Thưa quý vị, trong Kinh Thánh có một câu nói này, lúc nào cũng vậy, sẽ có thời điểm, sẽ có mùa vụ cho tất cả mọi thứ trên cuộc đời này. And my season of building my Nu Skin business is coming to an end. Và cái mùa vụ xây dựng Nu Skin của tôi cũng sắp kết thúc. It has been an amazing experience. Và đó là một trải nghiệm rất tuyệt vời. It's been very fun. Đó là một trải nghiệm rất vui. It's been very sad sometimes. Đôi khi cũng rất buồn. I've experienced the entire range of emotions that a person can experience through something like this. Tôi phải trải qua tất cả những cơn sóng của những cảm xúc thường có. I've met the most amazing people all over the world. Và tôi gặp rất nhiều người tuyệt vời khắp nơi toàn thế giới. Many of them are here today on this front row. Và rất nhiều người trong số họ đang ngồi đây ở những hàng cái đầu này. And you get very close to these people. Và nếu như bạn thật sự tiếp xúc với những người này, You do love your downline, like Elaine said. bạn sẽ rất yêu mến những người downline của chúng ta như là Lisa. And so it's with a bit of a heavy heart that I wind up all this activity and say goodbye to everybody. Và nó là tôi chuẩn bị tất cả mọi cái việc để mà nói lời tạm biệt với tất cả mọi người. I paid a big price to be successful in Nu Skin. Tôi phải trả một cái giá khá đắt để thành công ở Nu Skin. Make no mistake about it, you will be required to make sacrifices to be successful that sometimes you think you shouldn't have to make. Quý vị phải nhớ thế này, đôi khi chúng ta làm công việc này chúng ta phải hy sinh. Những cái sự hy sinh nó lớn đến độ mà chúng ta nghĩ rằng chúng ta không nên hy sinh. And if I could correct one mistake that I think I made during my career, it was that I would have spent a little bit more time with my children, a little bit more time at home. Thưa quý vị, nếu như có một cái điều mà tôi sẽ thay đổi trong suốt cái sự nghiệp của mình, thì cái điều tôi muốn thay đổi đó chính là tôi sẽ dành nhiều thời gian hơn cho những đứa con của tôi. Luckily for you, you live in a different time than when I started Nu Skin. Nhưng mà rất may mắn là quý vị đang sống ở trong một cái thời đại rất khác so với những cái lúc mà tôi bắt đầu sự nghiệp Nu Skin này. When I joined Nu Skin, there was no internet. Lúc tôi làm Nu Skin đó chưa có internet. We barely had cell phones. Và chúng ta ít người có được điện thoại di động. They were huge. Cái điện thoại di động đó nó lớn như cục You gạch had vậy to đó. work out just to hold the thing up to your head. Mỗi lần mà lấy cái điện thoại ra nghe một phát là cầm như cả thiên hạ thì thấy hết luôn. Almost all of our phones had wires that were connected into the wall. Hầu hết cái điện thoại lúc nào cũng có dây cắm cho tường nữa đó. Many of you have never seen a phone like that. You're too young. Và các chị nào mà chưa bao giờ thấy cái điện thoại mà có dây cắm cho tường nữa, chúng ta đang quá trẻ nè. We built our business with landline telephones and fax machines. Chúng tôi xây dựng một doanh nghiệp dựa trên những cái điện thoại cố định và máy fax. That's the world that I started Nu Skin in. Đó là cái thế giới mà tôi đã khởi nghiệp Nu Skin. It required a lot more travel. Và nó đòi hỏi phải di chuyển đi lại rất nhiều. It required being there in person because there was no Zoom, there was no Skype, there was no Fuse. Thời điểm đó là thời điểm mà phải trực tiếp gặp mặt nhau, chứ làm gì có Zoom, làm gì có Skype, làm gì có Fuse. Luckily for you, you can actually be at home and you can project your image and your influence anywhere in the world. Rất may mắn là ngày hôm nay chúng ta có thể ở nhà chiếu cái hình mình lên máy tính và có thể ảnh hưởng đến nhiều người khác trên toàn thế giới. It's the best time ever to be part of Nu Skin. Đây là thời điểm tốt nhất để làm một phần của Nu Skin. It was a lot harder 30 years ago. 30 năm trước, công việc này khó khăn rất nhiều quý vị. So it's been a wonderful experience, and what I would like to do in the time that I have remaining tonight is to give you my last words of advice about the business. Và điều tuyệt vời nhất ngày hôm nay tôi muốn dành cho quý vị đó là đưa cho quý vị một lời khuyên mà tôi có thể khuyên quý vị lần cuối cùng. Some of these pieces
some of these points of advice relate to my personal beliefs. Và những cái lời khuyên này, những cái lời mà tôi chia sẻ với quý vị đây, nó dựa trên cái trải nghiệm cá nhân, kinh nghiệm cá nhân của tôi. And so I'm not trying to impose my beliefs on you at all. Tôi không cố gắng là ép cái niềm tin của tôi vào quý vị. I think it's just important you understand what I believe and how I think it helped me in this business. Và tôi muốn quý vị hiểu rằng lý do vì sao tôi tin vào những điều này và những điều này đã giúp tôi trong công việc kinh doanh là như thế nào. So if I have your permission, I'll proceed. Và nếu quý vị cho phép thì tôi sẽ được phép cho quý vị lời khuyên. All right. So these are 12 things that I think are helpful, that are important, okay? Và đây là 12 cái lời khuyên mà tôi nghĩ rằng nó sẽ rất tốt cho quý vị. Okay. So number one, understand the big picture. Điều thứ nhất đó chính là nhìn xa trông rộng, hay nghĩ về những cái bức tranh toàn cảnh. What is the big picture of Nu Skin? Thế thì bức tranh toàn cảnh của Nu Skin là bức tranh như thế nào? Yes, we have amazing products. Thứ nhất, chúng ta có sản phẩm quá tuyệt vời. Yes, they can make you look the same 20 years from now as Elaine proved to us tonight. Yes, they can make you look the same 20 years from now. Và chắc chắn luôn là chúng ta dùng sản phẩm này thì 20 năm sau mình soi gương cái mặt mình cũng y chang như vậy, không thay đổi. We have an amazing company.